ăn đêm nay ngon và cơn thực, màu xanh thành từng đi ăn mực, áo bao căng tròn là vùng ngang ngực, đã mới thấy mẹ phải ôm đất tơ, giờ phải làm gì hay cũng nóng rồi, sẽ cũng đã uống cũng đã nhịn rồi, ký túc xá quên cũng đóng rồi, anh tự nhiên là đau cũng lắm rồi, hay có nhà đi để ta vào, mấy phút em phải sao nào, em phải xin thôi sẽ không kỳ đâu, anh thề anh không làm gì đâu, nhưng có gì anh chỉ ôm thôi, hay là cùng lắm ta dừng ở hôn thôi, nhưng 10 phút là ta nhanh về, anh không làm gì đâu anh thề.我就站在你面前，让我几想从前。